Because we're so slow. Dude, I'm... Robin. Red Robin. Yum. Robin tiếng Việt là chim gì ta? Chim năng cướp. Sóc nâu hả? Không biết. Không, chim đang ăn cướp. Chỉ biết tiếng Việt chim sẻ nè, biết một câu. Ngoài ra mấy cái khác còn nghe tên mà không biết câu nào. Chim yến. Đó, dạ mấy dân đúng là chim yến có. Biết tên nhưng mà không biết nhìn sao.